Các sao nam chính phú đẹp trai của Đàm Tùng Vận và những vai diễn khiến nhiều fan phải ghen tị và ngưỡng mộ cô. Cảm xúc chính phú của Đàm Tùng Vận là sự cộng hưởng của thời gian và tâm hồn, từ khuôn viên xanh mát đê đến sự cộng sinh tại nơi làm việc, cô thích nghi với mọi loại vai trò như một giao diện chung, đan xen những phản ứng hóa học không bao giờ lặp lại bằng đôi mắt và sự hiểu biết ngầm. Biến mỗi cộng sự thành một lăng kính soi sáng quang phổ diễn xuất của cô. Chính phú giỏi nhất của Đàm Tùng Vận là ai? Trong ngành giải trí vốn là một phòng thí nghiệm hóa học lớn. Đàm Tùng Vận giống như một lọ chất xúc tác ma thuật, va chạm với nhiều diễn viên nam khác nhau để tạo ra quang phổ phản ứng luôn thay đổi. Khi người hâm mộ tranh cãi về chính phú hay nhất, có lẽ chúng ta nên thay đổi quan điểm. Cảm nhận của cô ấy về chính phú chưa bao giờ là một câu hỏi trắc nghiệm trắng đen rõ ràng, mà là một đề xuất mở. Khi xem lại những cảnh nổi tiếng trong The Best of Us, bạn sẽ thấy rằng phép thuật của chính phú này ẩn chứa trong sự dịch chuyển của thời gian. Đàm Tùng Vận đã mặc đồng phục học sinh để vào vai một học sinh trung học. Thay vì bị chỉ trích là giả vờ trẻ trung, cô và Lưu Hạo Nhiên 18 tuổi đã tạo nên sự cộng hưởng trẻ trung tuyệt vời. Sự trẻ thơ trong đôi mắt cô và những góc cạnh mới chớm nở trong anh, trong những tờ giấy nhắn được lén lút truyền dưới gầm bàn, và trong những sợi dây tai nghe dùng chung trên sân chơi, đã hoàn thiện bản sao chính xác nhất của tuổi trẻ. Cảm giác chính phú vượt qua khoảng cách tuổi tác này giống như sự ngạc nhiên ấm áp khi cắn vào quả trứng hai lòng đỏ, hóa ra sự trẻ trung cảm động nhất không nằm ở vẻ ngoài mà nằm ở ánh mắt. Khi chính phú E6 nguyên một cân tôm bất ngờ xuất hiện, khán giả vô cùng ngạc nhiên khi thấy trang phục cổ trang của Đàm Tùng Vận thực sự chứa đựng một câu chuyện tuyệt vời đến vậy. Cô đã biến, trong khi Lục Nghi của Nhậm Gia Luân lại là một cẩm y vệ viết thư tình với vẻ mặt lạnh lùng. Khi hai người đứng chung trong một khung hình, một người trông giống như một chiếc bánh vừng vừa ra khỏi lò, còn người kia trông giống như một thanh kiếm lạnh lẽo chưa được rút ra khỏi vỏ. Phản ứng hóa học tương phản này giống như việc rắc một nắm kẹo nổ vào một món súp kiểu cũ, theo công thức quen thuộc của phim cổ trang, một nét thẩm mỹ mới mẻ, khác lạ đã được tạo ra. Di Xin Han Tinh trong Em đẹp hơn cả ánh sao, có thể được coi là hình mẫu lý tưởng của tình yêu nơi công sở đương đại. Di Xin do Đàm Tùng Vận thủ vai giống như một cây bồ công anh cứng đầu. Trong khi Han Tinh do Su Cai thủ vai giống như cây thường xuân phía sau bức tường kính. Họ không phải là sự cứu rỗi và được cứu rỗi khỏi những bộ phim thần tượng truyền thống, mà là sự phản chiếu lẫn nhau của hai tâm hồn hoàn chỉnh trên chiến trường kinh doanh. Khi Di Xin cãi nhau với ánh mắt tán thưởng, sự trân trọng lẫn nhau giữa những người trưởng thành này cảm động hơn bất kỳ loại đường công nghiệp nào. Cảm xúc chính phú tốt cho phép bạn nhìn thấy những mô hình phát triển thực tế nhất của tình yêu. Trong đoạn phim của Reuters về bộ phim sắp ra mắt The Way Home, hình bóng của hai người đứng trên tuyết đẹp như một bức tranh thủy mặc. Gu Xiao của Đàm Tùng Vận khoác trên mình chiếc áo khoác dày, trong khi Lu Giangchen của Dinh Bo Rang lại giống như một cơn gió khó lường. Cảm giác chính phú này mang tính thẩm mỹ độc đáo của khoảng trống trong phim nghệ thuật. Đó không phải là sự thịnh vượng giả tạo được duy trì bằng cách rải đường, mà sử dụng những lời chưa nói hết trong mắt và khoảng cách tinh tế trong tiếp xúc vật lý để xây dựng một từ trường cảm động hơn là sự thân mật. Giống như hiện tượng vướng víu lượng tử. Một số tần số nhất định luôn cộng hưởng ngay cả khi bị tách biệt bởi thời gian và không gian. Thành Tiêu do Đàm Tùng Vân thủ vai và Cố Nam Đình do Vương Khải thủ vai đã thể hiện màn quyến rũ đồng phục cảm động nhất. Họ không đến đây để yêu đương mà để chứng minh tính chuyên nghiệp. Khi Chen Xiao vẫn khăng khăng tập luyện mặc dù nôn mửa trong cabin mô phỏng, và Gu Nantin ngồi sửa sách hướng dẫn trong văn phòng suốt đêm. Cảm giác chiến đấu sát cánh này còn có sức tác động hơn bất kỳ cái ôm nào. Chúng giống như hai chiếc đèn pha giao nhau, chiếu sáng sự lãng mạn tột cùng của lý tưởng nghề nghiệp ở độ cao 10.000 mét. Đàm Tùng Vận, người diễn giải món quà của thời gian. Đo lường chiều rộng của cuộc sống bằng các vai diễn. Khuôn mặt trẻ thơ không phải là xiềng xích mà là quy tắc của thời gian. Đàm Tùng Vận đã dành 15 năm để biến nhãn hiệu một cô gái ngọt ngào thành vũ khí sắc bén cho diễn xuất. Từ cô gái mặc đồng phục học sinh trông không hề lạc lõng trong The Best of Us 30 năm trong Me and Me Life,
Nữ diễn viên thông minh này từ chối tham gia trò chơi giao thông đang định nghĩa lại tuổi thọ của một diễn viên với cơn khát vai diễn của cô ấy. Trong ngành giải trí, nơi mà giao thông và kỹ năng diễn xuất bị xé toạc, Đàm Tùng Vận luôn là một luồng gió mới. Cô gái tứ xuyên này đã mạo hiểm bước vào ngành điện ảnh và truyền hình với khuôn mặt trẻ thơ đã hoàn thành quá trình chuyển đổi từ một cô gái chuyên nghiệp ngọt ngào thành một nhà điêu khắc nhân văn trong 15 năm. Khi các nữ diễn viên cùng độ tuổi bị mắc kẹt trong nỗi lo lắng về tuổi tác, cô đang định nghĩa lại mối quan hệ giữa diễn viên và vai diễn, thời gian và bản thân bằng triết lý diễn xuất độc đáo của mình. Một nghịch lý thời gian, bước đột phá trong diễn xuất đằng sau khuôn mặt trẻ thơ. Năm 2005, Đàm Tùng Vận 15 tuổi đã ra mắt trong Sống Tốt. Khuôn mặt bầu bĩnh vào ngành giải trí, nhưng cũng trở thành xiềng xích trói buộc các vai diễn của cô. Khi còn học tại Học viện Điện ảnh Bắc Kinh, cô đã trang điểm đậm và đeo khuyên tai để chống lại cái mác mặt trẻ con, nhưng liên tục bị đoàn làm phim từ chối vì trông trẻ. Bước ngoặt thực sự xảy ra vào năm 2016, trong The Best of Us, cô vào vai nữ sinh trung học Gen Gen ở tuổi 26. Khi cô mặc đồng phục học sinh và buộc tóc đuôi ngựa, khán giả đã cùng nhau rơi vào ảo ảnh du hành thời gian. Tai nạn này khiến Tang Song Quyên nhận ra rằng thay vì chống lại tài năng của mình, cô nên biến nó thành vũ khí biểu diễn. Cô bắt đầu cấy mã thời gian ghi vào các nhân vật của mình. Kỹ thuật thiết lập lại tuổi trẻ, trong In the Name of Family, cô vào vai Lý Kiến Kiến 30 tuổi với mái tóc nấm và giọng điệu ve vãn. Khi cô kẹp giữa hai em trai để chia sẻ kem que, đây không phải là em gái, rõ ràng là cỗ máy thời gian. Phương pháp gấp tuổi. Trong Cuộc sống và tôi, cô thử thách diễn xuất vai diễn xuyên tuổi từ 20 đến 50. Khi vào vai Phương Nguyễn Chi thời trẻ, cô sử dụng tần suất chớp mắt để truyền tải sự ngây thơ của mình. Khi vào vai Thẩm Gia Lan ở tuổi trung niên, cô sử dụng lưng hơi gù và giọng nói khàn khàn để khiến khán giả quên đi khuôn mặt trẻ con của mình. Sự tương phản trẻ con, trong Under the Power. Cô kết hợp phong cách đường phố của Viên Cẩm Hà với khuôn mặt trẻ thơ của mình để tạo nên hình tượng nữ thám tử dễ thương nhất. Khi cô kiễng chân chạm vào cằm Lục Nghị, sự tương phản này đã trở thành chủ đề nóng. Hai giả kim thuật vai trò. Khám phá bản chất con người dưới lớp vỏ của một cô gái ngọt ngào. Triết lý diễn xuất của Đàm Tùng Vận là cô luôn có thể tinh chỉnh. Sự phản công của những bộ phim truyền hình thú cưng ngọt ngào. Trong The Mean Street, cô vào vai Mã Tiểu Tiểu, phá vỡ bối cảnh phẳng lặng của nữ chính trong phim thanh xuân. Khi nữ chính đối mặt với sự thay đổi của gia đình, cô thiết kế hành động véo góc áo để thể hiện sự đấu tranh nội tâm của mình, khiến máu thịt phát triển dưới nhãn hiệu cô gái ngọt ngào. 2. Sự đột phá của các chương trình múa rối cổ đại. Trong Thanh Kiếm và Gấm, cô đã đưa trí tuệ kiên nhẫn của Lạc Thế Di Nương vào khuôn khổ của nghệ thuật múa rối cổ đại. Trong Cảnh Thiêu, cô truyền tải cảm xúc bằng biên độ run rẩy của đầu ngón tay, khiến đấu võ trong nhà không còn chỉ là bản sao của đấu võ trong cung điện nữa. 3. Sự đột phá của bộ phim truyền hình nghiêm túc. Trong Walking into the Wind, cô vào vai Chen Xiao, người đã phá vỡ khuôn mẫu của nữ chính trong các bộ phim. Nữ chính nôn mửa trong máy mô phỏng, cô cố tình giữ nguyên sự chân thực của mái tóc rối bù để làm nổi bật hình ảnh nữ phi công. Phong cách diễn xuất ngọt ngào nhưng không nhờn. Mềm mại nhưng mạnh mẽ này khiến cô trở thành chốt an toàn cho vai diễn của các đạo diễn. Đạo diễn của Orchid Dragon từng tiết lộ. Những bím tóc của Tống Vân ẩn chứa hàng ngàn kỹ năng diễn xuất. Sự nhẫn nại ở giai đoạn đầu và sự u ám ở giai đoạn sau đều nằm ở đôi mắt của cô ấy. 3. Tính cách trong sáng. Bảo vệ mục đích ban đầu của việc biểu diễn trong thế giới danh vọng và tiền tài. Trong khi các hoa khôi thập niên 90 ám ảnh với cuộc chiến tìm kiếm nóng bỏng, Đàm Tùng Vận lại trở thành sách giáo khoa chống giao thông. Sự thụt lùi trong thời đại dữ liệu. Cô từ chối yêu cầu người hâm mộ thu thập dữ liệu và sống hàng ngày trên phim trường. Trong quá trình quay Thư Cẩm Gia,
Cô đã chia sẻ một video về cách dùng cành cây làm trâm cài. Bất ngờ đưa chủ đề về thủ công mỹ nghệ truyền thống lên hàng đầu. Người chữa bệnh trong lĩnh vực chương trình tạp kỹ. Trong khao khát cuộc sống. Hình ảnh cô chủ động tránh né sự nghi ngờ và làm việc lặng lẽ trái ngược hẳn với tính cách của một số khách mời. Khi Hà Cảnh nhắc đến chuyện mẹ cô mất trong quá khứ, cô đỏ mắt nói. Nỗi buồn nên giấu trong kịch bản, cuộc sống nên để lại nụ cười cho khán giả. Người thực hành công nghiệp sạch. Cô đã quyên góp tiền lương đóng phim của mình cho tổ chức từ thiện và tài trợ cho các bé gái ở vùng núi trong 7 năm liên tiếp. Trong chiến dịch I Love School Bag, cô đã đích thân thiết kế đồ dùng học tập với khẩu hiệu vì kiến thức quan trọng hơn son môi, khiến hành động từ thiện. Tính cách trong sáng này không phải cố ý bồi dưỡng mà xuất phát từ sự kính nể của cô đối với diễn xuất. Như cô đã nói khi giành giải thưởng, tuổi thọ của một diễn viên không nằm ở khuôn mặt, mà nằm ở vai diễn. 4. Tương lai đang tiến triển, mở rộng ra ngoài vùng an toàn của bạn. Tang Song Win, 35 tuổi, đang mở ra nhiều khả năng hơn. Thử thách màn ảnh rộng. Trong bộ phim Tạm biệt Lý Khả Lạc, cô vào vai Lý Diên và Diên Ni, diễn giải tình yêu sâu sắc giữa mẹ và con gái theo cách riêng biệt. Cảnh khóc khi nói lời tạm biệt trong Tuyết được các nhà phê bình điện ảnh gọi là kiểm soát biểu cảm vi mô cấp độ sách giáo khoa. Trạng thái nhà sản xuất. Sau khi thành lập hãng phim, bà đã chỉ đạo phát triển các bộ phim truyền hình thực tế như My Life and Me. Khi lựa chọn diễn viên, bà nhấn mạnh vào điều này khiến bộ phim trở thành một chiến thắng cho cả hai bên về danh tiếng và tỷ suất người xem. Nhà xuất khẩu văn hóa. Tại Liên hoan phim Cannes, cô xuất hiện trong bộ váy thêu, đưa văn hóa thêu của Thục lên sàn diễn quốc tế. Khi được hỏi về bí quyết giữ gìn nhan sắc, cô mỉm cười và trả lời, về cách bảo quản tốt nhất là luôn khao khát vai diễn. Câu chuyện của Đàm Tùng Vận về cơ bản là một câu chuyện ngụ ngôn về khả năng. Khi ngành công nghiệp vẫn còn đang tranh luận liệu giao thông và sức mạnh có thể cùng tồn tại hay không, cô đã đưa ra câu trả lời tích cực bằng các tác phẩm, dữ liệu và ảnh hưởng xã hội của mình. Thành công của cô không phải là ngẫu nhiên, mà là kết quả của việc nắm bắt chính xác nhịp đập của thời đại. Trong thời đại kinh tế ngoại hình, cô đã chứng minh bằng khả năng diễn xuất của mình rằng khuôn mặt trẻ thơ có thể là vũ khí biểu diễn mạnh mẽ. Bà đã giành được danh tiếng thực sự với thái độ chống giao thông của mình. Trong thời kỳ chuyển đổi và nâng cấp của ngành giải trí, cô vận hành thương hiệu cá nhân của mình thông qua tư duy của nhà sản xuất để tối đa hóa giá trị của nghệ sĩ. Cô gái đến từ Tứ Xuyên này đã vượt qua khỏi phạm vi đơn lẻ của diễn viên từ lâu. Cô là một nghệ sĩ biểu diễn, một biểu tượng văn hóa và là một chú thích sống cho sự phát triển của ngành công nghiệp giải trí. Khi các nhà nghiên cứu tương lai nhìn lại thời đại này, họ có thể thấy rằng sự chuyển đổi của Tang Song Win là một mô hình thu nhỏ của quá trình chuyển đổi của ngành công nghiệp giải trí Trung Quốc từ tăng trưởng hoang dã sang canh tác chuyên sâu. Lòng dũng cảm của cô để tiếp tục thoát khỏi cái kén của mình cuối cùng sẽ trở thành ngọn hải đăng cho những người đến sau cô vượt qua chu kỳ. Nếu bạn bóc lớp vỏ đường của những chính phú này, bạn sẽ thấy rằng vẫn luôn cô ấy giống như một giao diện chung có thể kết nối với cổng USB của phim thanh xuân và cổng HDMI của phim truyền hình dài tập. Sự linh hoạt này bắt nguồn từ sự kính trọng của cô dành cho vai diễn. Khi vào vai một cô gái trẻ, cô xóa bỏ mọi trải nghiệm khỏi tâm trí, và khi vào vai một người phụ nữ trưởng thành, cô lắng động vào thời gian. Điều thậm chí còn hiếm hơn nữa là đặc điểm chống cạnh tranh với phụ nữ hiếm có của cô. Khi cô ấy ở cùng một khung hình với các diễn viên nam, trường năng lượng luôn là 1-1-2, thay vì là trò chơi tổng bằng không của sự cạnh tranh giữa các nữ diễn viên. Có lẽ không có chính phú tốt nhất nào cả. Chỉ có những phản ứng hóa học xảy ra ở những thời điểm và không gian khác nhau. Khi chúng ta xúc động bởi một cặp đôi trước màn ảnh, điều thực sự khiến chúng ta xúc động chính là rào cản thời gian và không gian được Đàm Tùng Vận. Chủ đề và tính cách đều trở thành những nhãn mác có thể xóa nhòa,
chỉ còn lại hai tâm hồn nhảy điệu tango không bao giờ lặp lại dưới lớp vỏ của các nhân vật. Đây có lẽ là sự lãng mạn tột đỉnh đối với một diễn viên, để mỗi cộng sự trở thành lăng kính soi sáng quan phổ kỹ năng diễn xuất của cô ấy. Trong khi khán giả luôn mong chờ sự xuất hiện của cầu vồng tiếp theo.